And people actually, usually every day is about 2-3 people would come and take advantage of that. Thường mỗi ngày có mỗi bữa có 1-2-3 người tới, họ lợi dụng cơ hội như vậy. Because the environment is very helpful towards your sits. Tại vì cái môi trường nó rất là yên lặng, thành ra nó thích hợp cho cái việc ngồi. It's appropriate because the environment is very calm, very still. Cái môi trường nó rất là yên tĩnh. Okay. And that's why when you meditate, it's very important to choose a proper environment. Bởi vì khi mà quý vị thiền, nên chọn cái chỗ nó thích hợp mà thiền, right? But what is interesting about that place is that not only is it a very good environment, but the monks there and the monk in charge is also a very good meditator. Cái chỗ đặc biệt, cái chỗ là không phải cái môi trường rất là tốt, mà cái ông sư ở đó, ông giỏi về thiền. Okay. And yet he doesn't teach meditation. Giỏi nhưng lại không dạy thiền. To this day, after 20 years, I still don't understand why not. Sau 20 năm trời, thầy vẫn chưa hiểu tại sao không dạy thiền. Okay. Because meditation is more than just sitting. Tại vì thiền không phải chỉ bị ngồi không là đủ đâu. Okay. That's what a lot of the people who meditate erroneously think. You don't just meditate because you cross your leg, you sit and meditate. That's called meditation. Tại vì đại đa số người ta không hiểu rằng cái thiền không phải chỉ là ngồi thiền không đâu. Okay. It is also typically in my master's temples, theo cái truyền thống Ngài Tiến Hóa đó, they sit for an hour, ngồi 1 tiếng đồng hồ, and then they hear a Dharma talk for about 20 minutes. Rồi nghe nó pháp 20 phút. Okay, 20 minutes. That's all. So every time there is a sit typically in our tradition, in a Huệ Giảng tradition, theo cái truyền thống quy ngưỡng Ngài Tiến Hóa truyền vào đó. We need to help you meditate and provide you environment to meditate and also speak Dharma for you. Vì chúng tôi phải cho quý vị một cái môi trường để mà ngồi thiền, cũng giống như sau đó phải nói pháp cho quý vị nghe. Okay. In particular, in our temple, we speak Dharma for a little bit longer than 20 minutes. Chùa chúng ta thì nói pháp nhiều hơn một tí. What for? Because I realize that from experience, the Dharma is equally, if not more important than the sits. Tại theo kinh nghiệm của vị thầy thấy, I've been teaching meditation over around 12 years now. Thầy thiền 12 năm trời đó. Thầy mới thấy rằng là dạy đó, nói pháp rất là quan trọng. Because it started out with an experiment, because I need to find out how to teach meditation, chant meditation, because my master never taught me how to do it. Tại lúc đầu thầy chỉ là thí nghiệm thôi, là tại vì Ngài Tiến Hóa không có dạy thầy cái phương pháp dạy thiền. Okay. And we left on our own to figure out how to do it. Học trò cái Ngài như cũng vậy, ai cũng tự nghiệm ra làm sao dạy thiền. So I took meditation classes from some of his disciples. Dạy thiền, được thầy học thiền từ một cái số đệ tử Ngài Tiến Hóa. And for some reason I don't understand, because the Berkeley monk is probably one of the better chant meditators. Thầy không hiểu được cái ông sư ở chùa Berkeley là cái ông sư mà giỏi về thiền nhất mà trong mấy học trò mà thầy thấy. Not the best one, but probably the second best.
có thể không thể là nhất mà có thể là nhì. And yet he doesn't teach meditation, không có dạy thiền. He doesn't explain the Dharma to you, không dạy quý vị nói pháp cho quý vị nghe. Okay. The instructional talks I found out was very important. Tại vì cái lời thời buổi nói pháp nó rất là quan trọng cho quý vị. Because it's part of, in general, in Buddhism, and when you practice, whether it's meditation or tantric dharmas and so forth. Tại vì trong cái Phật giáo chúng ta đó, khi quý vị tu luyện đó, quý vị luyện thiền hoặc là luyện mật tông hoặc là luyện tịnh độ này nọ, you need to practice both, cultivate both blessings and quý vị phải song tu phước và what else? Yeah, anyone know what else you need to accrue besides blessings? Ngoài phước là còn gì nữa? Yes, Julie. Huh? Samadhi. Not the word I'm looking for, but it's very close. Định. Anyone? Blessings and phước và gì? Anyone? Oh my God, these are the fundamental practices. You don't even know this. How the heck can you do it? Quý vị không biết cái căn bản sao quý vị tu thiền được. Quý vị nói, how can you do anything? You don't even know, really? I assume that this is like everyone, all your teachers tell you. They cứ đinh là chắc chắn là ai cũng dạy cái gì cái căn bản này. Yes. Anyone else? That's right. Blessings and wisdom. Tu là phải có phước và huệ. If you want to make progress, you need to have both blessings and virtue. Muốn tiến bộ phải có phước và huệ. Is that clear? How does it work? Nghĩa là sao? It's like a ladder, giống như cái gì, như cái what's ladder in Vietnamese? Như cái cầu thang vậy đó. The ladder has two sections, right? And then there's horizontal bars. Nó hai cái cây cao như vậy, xong có những cây ngang để quý vị leo lên. Okay? So blessings and virtues are these two pillars for your climb. Thành cái phước và huệ là cái song song của cái thang để mà có thể leo lên cao được. Okay? Without that, you cannot climb up. You just imagine when do you ever take PE when you were taught to climb up a rope? How many of us can do that? I can't. Not anymore. Only Brady can do it now. Như cái việc tập thể dục đó, người ta biểu tập cái gì là leo cái dây đó. Okay. It's much better to use a ladder, you ask me. I don't care. You want to climb, I'd rather use a ladder or an elevator. Okay. Phải đối với thầy nghĩ là cái thang phải cần cái thang nó dễ leo hơn. Okay. It turns out that the beauty of the process is that it doesn't occur simultaneously. Cái đặc biệt cái chỗ này là cái gì nó không xảy ra cùng một lúc. The image is that you don't have to accrue both blessing and virtue before you climb up, right? It has to go like this. Để cái khác cái thang ở chỗ đó, quý vị không cần phải như cái thang phải xây đắp lên cùng lúc, hai bên cùng một lúc. But yes. Do you need a blessing before you can do wisdom? Làm sao mình có thể là mình nên tích tụ cái phước trước khi tích tụ huệ là sao? I haven't experimented on that yet. Thì chưa thí nghiệm cái này nữa. I never tried to tell anyone just listen to my Dharma and don't meditate. Okay, so meditation, you sit for an hour, that's blessings. Then the instructional talks is wisdom. Thành ra cái vị ngồi là phước, mà nghe pháp là huệ.
Okay, so the question is, do you start with blessings or you start with wisdom? What do you think? Huh? Yes. No. You gonna answer yourself? No. I was wondering if you can't get to the wisdom unless you first have blessings. And the question is, her impression is that you cannot have wisdom unless you first have blessings. It's too detailed, okay? I only have theory. I don't have the actual practice. Okay. Okay. Thầy cái này chi tiết có thầy không biết làm sao mà nói một cách chính xác cho cái vị nghe được. What do you think? You need blessings first or you need virtues first? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Cần huệ trước hay là phước trước? Yes, Jim. It's a chicken and egg problem. Giống như là cái đầu không biết cái trứng tới trước hay là cái con gà nó tới trước. Okay. Does it matter? Cái vấn đề thầy hỏi cái gì nó quan trọng hay không quan trọng? Where are you right now? Are you doing blessing or are you doing virtue? Vấn đề thầy hỏi cái vị bây giờ cái vị viết như vậy, cái vị đang muốn tu huệ là tu phước. Which one are you doing? Beats me. Thầy không biết nữa. Okay. It's your choice. Đó là cái sự lựa chọn của quý vị. Okay. Well, I find interesting that some of the students would come here and they would meditate for an hour, maybe half an hour, and they stand up. Oh, it hurts too much. I'm leaving. I'm out of here. Thì thấy là có một số người lúc trước họ tới đây họ ngồi xong rồi đứng dậy họ bỏ đi, hoặc là đau chân của họ tới giờ đứng dậy đi. It seems like the instructional talks are of no interest to them at all. Cái mà họ không muốn nghe pháp tí nào hết. Maybe they know everything already. Chắc họ cũng biết hết rồi. Okay. It turns out this is the process I want to convey to you. I'm not sure whether the chicken comes first or the egg comes first. Nhưng thầy biết con gà tới trước là nó mới đẻ ra trứng, mà trứng mới đẻ ra con gà. Thì thầy không biết cái bờ đầu đuôi ra sao. I wasn't there. Okay, so I cannot tell you exactly whether the egg or the chicken that started all this mess. Thầy không biết, thực sự không biết là con gà nó trước hoặc là cái trứng mà tới trước, không biết rồi. Okay. And the Buddha never explained to us. Đức Phật chưa bao giờ chúng tôi biết rồi. Okay. But it's probably somewhere. Okay. But when it comes, when it's our turn, we don't know whether it's a chicken or egg, which one comes first anymore. Đối với chúng ta, nhưng thực sự chúng ta không biết là cái trứng hoặc con gà thứ trước, nó không quan trọng. The main thing you have to understand is that as far as we're concerned, đối với chúng ta, okay, you understand this process, you need to have both blessings and wisdom. Nên quý phải nhớ có cái phước và có cái huệ. Why is it important? Because there is a Chinese saying. Tại sao nó quan trọng? Nó quan trọng ở chỗ này. This is a problem, you intellectuals and scholars. You say, I insist we need to do blessings first. And then the other person says, no, it's got to be wisdom. Because you have wisdom. How can you accrue blessings? Okay, and on and on and on. Okay. Thành về mấy cái người mà học giả, ta cũng muốn biết một cách chính xác là phải phước trước á, thì mình mới tu huệ được, hoặc là huệ trước mình có thể mới hiểu được cái tầm quan trọng của tu phước. Cái đó không quan trọng. It's irrelevant. Okay. At least I can understand it. That's why it's irrelevant to me. Thầy trả lời không được, nên thầy nói thầy không có cần biết. Okay. You better have to go to Berkeley or somewhere else to look for the answer. I can't care less. Okay. But the main thing is this. There's a Chinese saying. They say, why is it we need to cultivate blessings and virtue? Tại sao cái người Tàu có cái câu, tại sao cần phước huệ song tu? You need to practice. You need to accrue blessings and wisdom joint cùng đồng thời. Okay. Because it says that if you only accrue blessings, như cái gì mà tu phước thôi, okay, then it's like you are like
elephant decked up with all the jewels. Okay, and if you only accrue wisdom, thì thứ nhất cái vị nếu như cái vị mà tu phước không á, thì giống như người Tàu có cái câu cái phước giống như con voi, nó đầy hết cái châu báu trên người nó đó. Còn tu huệ không á, thì giống như người A La Hán mà cái bình bát là trống, người ta không ai bố thí dầu hết. If you only practice wisdom, you only accrue wisdom, you are no different from an arhat, which is a Buddhist sage, okay, with an empty bowl. Okay. Okay. So that's why either way is not ideal. Hai cái cảnh giới đều không tốt. If you're an elephant all decked up the old jewels, you're still an elephant. With all due respect, elephants are not very bright. Okay. Thì nghĩa là sao? Con voi nó đầy châu báu, mặc dù nó giàu, nó có giá trị cao, nhưng điều thiệt sự nó vẫn là con voi, một cái súc sanh thôi, nó không hiểu gì hết. Okay, he's still an animal. Okay. Whereas you an arhat, ngược lại cái người A La Hán, an arhat in a meditation environment is to me the highly desirable state that you need to attain when you practice meditation. Meditation will bring you there a lot quicker than most other practices. Cái A-la-hán là một cái trình độ cái vị có thể đạt tới mà lẻ nhất qua cái pháp môn thiền. Okay. And this arhat here is a person who symbolizes wisdom. Người A-hán là người tượng trưng cho cái trí huệ. Okay. Wisdom meaning that he knows right from wrong. Thì là biết phải, biết trái. Okay. He knows how to solve his problem. Làm sao mà biết giải quyết những vấn đề của mình. He also knows the so-called truth of no self. Người trí huệ, người ta không có cái ngã. Right now you have no wisdom yet because you still see a self. Hiện bây giờ quý vị chưa có trí huệ tại vì quý vị vẫn còn cái bản ngã. Anyone has a self? Raise your hand please. Ai còn cái ngã giơ tay này coi. How do you know you have a self? Sao quý vị biết mình có cái bản ngã? Anyone? Do you get angry? Anyone gets angry? Có ai nổi giận không? That's a self right there. It's a self who gets angry. Cái người mới giận lên, right? Are you greedy for good food? Ai tham ăn không? You still have a self. So far so good. When you ask Arhat, he said, do you have a self? He says, I don't know. Người hỏi người Đại Hán nói là bạch thầy có bản ngã. Thầy trả lời tôi không biết. If he says no, I have no self, you know that he still has a self. Nếu mà ông trả lời mà không, tôi không có bản ngã, là vì biết chắc chắn với ông thầy này là vẫn còn bản ngã như thường. Okay? The arhat, the true arhat will never tell you he has no self. Never ever. Người A-la-hán không bao giờ trả lời cái vị là tôi không có bản ngã. Không bao giờ hết. Never. Okay? That's a trick question. That's why you go and ask, observe any monk and say, Master, I see you getting angry. Do you still have a self? Yes, I do. Is the answer. Okay. Anh cái vị thấy không? Những cái người mà người ta chưa đạt tới A-la-hán, người nào cũng nghĩ là mình có bản ngã đấy. Okay? That's how you can tell. Okay. Now, so anyway, so the arhat has wisdom because he has no more self. That's the first stage of wisdom that really matters. Tại vì người A-hán, cái trí huệ mà không có bản ngã là cái trí huệ mà quan trọng đầu tiên mà quý vị có thể có tới được. You attain that, trust me, your meditation practice is fruitful. Nếu quý vị đạt tới cái trình độ đó là cái tu thiền quý vị nó tới nơi tới chốn, bắt đầu có giá trị. Okay. And then you'll be so much happier. Lúc đó quý vị thực sự nó hạnh phúc.
Okay. And then you ask that arhat, are you happy? No. What is happiness? He asks you. Quý vị hỏi Ngài La Hán, bạch thầy có hạnh phúc là không? Ông trả lời, không. Ông hỏi ngược lại, hạnh phúc là cái gì vậy cô? Yes. He said, the Allah says, four thoughts, that's four thoughts. Yeah, that the person, like in our constitution, we all have the unalienable right to pursue what? Happiness. Trong cái gì đó, hiến các bác hả? Cái constitution, hiến pháp. Thank you. Hiến pháp nói rằng sư Mỹ là nói là chúng ta có quyền đi tìm cái cầu, truy cầu cái hạnh phúc. If you ask an arhat, he says you have an unalienable right to continue to be stupid. That's what it means in the American Constitution. If you pursue happiness, you're pursuing stupidity. Okay? Thành ra đối với người A-la-hán nói cái vị đi đeo đuổi cái hạnh phúc, thì cái vị đeo đuổi cái sự ngu si. Because if you pursue happiness, you never find happiness. Tại sao như vậy? Khi mình truy cầu cái hạnh phúc, quý vị sẽ không bao giờ có hạnh phúc được hết. You realize that? You pursue happiness, you never get it. Càng truy cầu nó, càng ngày càng xa. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Why? Yes, Jim. Pursuing happiness seems another name for pursuing desires. Hạnh phúc là những cái tham cầu. Yes. What else? Vladimir. I don't think happiness is something you get. It's something that comes from within you, something that you are. Yes, happiness is something that comes from inside you. Hạnh phúc là từ trong mình ra. Not quite. Hạnh phúc là từ trong mình ra. It doesn't come from inside of you. Because it comes from outside. Yes? Otherwise, why would we have the Maseratis? Không thôi, tại sao mà mấy cái trong xã hội có mấy cái xe hơi tốt như vậy được? Yes. Happiness is self-indulgent. Happiness is self-indulgent. Hạnh phúc là cái sự tự nuông chiều đó. That's correct. Okay. Why is it when pursuing happiness, because you insist on pursuing happiness, you will never attain happiness. Tại sao quý vị cứ nhất quyết là truy cầu cái hạnh phúc thì quý vị sẽ không bao giờ thấy hạnh phúc được. Why not? Anyone please? Oh my God, this is so fundamental. Cái này cái căn bản nhất. I feel ashamed of myself. I've been teaching 12 years and many of my students have been here for 10 years and they still don't get it. Bây giờ thầy mắc cỡ dễ sợ. Tại dạy 12 năm trời, người học trò thầy dạy theo thầy học 10 năm trời vẫn chưa biết cái chuyện này. Yes sir. Because, well, like for a Maserati, if you get happy because something happens, then you fear losing it. Oh, we buy another one. Okay, don't worry. We can buy another one. Thầy nói mà có chiếc xe mà xe nó bị hư thế này, mình nói thì buồn thì mua chiếc xe khác. Yes, Shana. The more unhappy you are, the more you want happiness. The more unhappy you are, the more unhappiness. There's something wise about that, but I disagree. Nói là mình càng bất hạnh chừng nào mình càng cầu hạnh phúc vậy đấy. Tôi nói thầy không đồng ý. Xe mà đẹp quá mà nó hư thì nói đừng có buồn, mua chiếc xe khác nữa. We can afford it. We can buy another Maserati. You have too many blessings. Mình phước gì quá. What are you afraid of? Yes, Jim. Pursuing happiness is a form of desire which keeps us in the wheel and it doesn't lead us out of Too Buddhist. I don't like your answer. I'm not impressed with your Buddhist approach. Okay, he says, you pursue happiness and you reinforcing your revolving the wheel. I said, I don't know what you're talking about. Too Buddhist. I'm Catholic. I believe in God. Okay. He had to teach me in a way that as a Catholic I understand.
Nói Pháp phải nói thì instructional talks applies to everyone. Cannot say, hey, you better learn my Buddhist jargon. No such thing. In China is no such thing. Mình nói Pháp phải nói tất cả mọi người nghe hiểu được. Nhưng cần phải nói danh từ Phật giáo nhiều. Anyone else? Yes, sir. Happiness it's subjective. It means something different to each person. Happiness is subjective. What's wrong with that? That makes me happy. When it's more subjective. Tùy cá nhân mọi người, ta nói kệ đó chứ, cá nhân nó tốt. Yes, ma'am. He says to seek happiness is pursue suffering. It's true, but too Catholic. Cái này đúng, như là cái này nói về cái này như theo cái giống như là về Thiên Chúa giáo vậy. Okay. To pursue happiness is to sin. Something like that, okay? Mình chạy theo hạnh phúc là tàu gì đó. He says because the happiness there must be suffering. I disagree. The happiness is always pure happiness. Hạnh phúc có những hạnh phúc chân thật rồi sao? Sao có đâu có khổ trong đó? Okay, yes sir. Temporary, okay, but that's so it's temporary. Then we overlap the next one, so that's still temporary. So it's temporary. You see, I have a solution with your temporary problems. It becomes permanent. So I buy a Ferrari, and then next year I buy another, the next model, next model, right? It makes me happy. And then buy 2, buy 3, buy 4, buy 6. Okay. Yes, ma'am. He said happiness cannot resolve the matter of life and death. Hạnh phúc không thể nào giải quyết sanh tử được. I don't see that birth and death is a problem. Okay. Hạnh phúc đấy cái sanh tử đó phải vấn đề đối với I'm alive now. I'm not worried about death. Đừng sống mà nói chết với thầy làm gì? Please don't scare me. I think you snake oil salesman. Cái người này đang dụ khỉ thầy đó. I'm perfectly happy right now. What are you talking about death to me for? Nói chuyện tử làm cái gì? Okay? Talk to death to me when I'm sick or when I'm old. Well, it's about that time. Đừng nói gì chuyện chết với thầy chứ khi mà thầy bình hoàng sắp chết tới nơi hoặc là thầy già, thầy nghĩ đúng già tới nơi rồi. Yes, anyone else? Why is the premise of you pursuing happiness? You will never attain happiness. Nếu như cái ý thầy nói như vậy, cái vị nhất định đi cầu cái hạnh phúc sẽ không bao giờ thấy được hạnh phúc được. Yes, sir. Because the pursuit of happiness, it implies that you're always pursuing, you're always seeking, and you're never reaching, you're never there. You're always, it's all in the pursuit. No, that's not true. Then what you were telling me, you might as well die because no matter what you do, you will not succeed. Yeah, basically. Oh my God, you're so depressed. I'm not talking to him. Cái ông đang nói mình càng cầu thì mình càng sẽ không bao giờ tới được. Ta nói tại sao vậy? Như vậy thôi mình sống làm gì? Mình bất cứ mình làm cái gì mình sẽ không bao giờ đạt được hết. So what he's saying is that whatever you do, you will never get it. Mình làm gì không bao giờ đạt được hết because you are aspiring for that. Mình cầu nó mình không được. You're crazy. Yes, ma'am. So my dream before was get an Audi long time ago, and then I got an Audi. So I was happy for like 6 months. You said it was so little. Anyway, yeah. For the 6 months, and then when the lease is about to be the due, I feel like it's like ongoing problem. Like now, if I get a Hyundai or Honda, I will be unhappy. Like now I have to work more. That makes me stressed out to get another car that's better than Audi. So it's like ongoing problem. It's like make more unhappiness. Yeah, now you're on the right track. I'm bắt đầu được rồi đó. Okay, but still very far away. Okay, I give up. Why me, oh God? Why can't you send me some good students? Thầy cứ than với thượng đế hoài. Tại sao vẫn cho học trò giỏi tới cho thầy? And look at all of you, 30 of you today, and
And oh well, the story of my life. Cái số này nó khổ như vậy. Here's what happens when you pursue happiness. Cái vấn đề, cái vị khổ như vậy, khi cái vị trao cầu, truy cầu hạnh phúc nó khổ chỗ này. Okay, you're pursuing something that is not there. You're pursuing an illusion. Whatever you see as happiness actually is an illusion. Cái mà quý vị thấy là hạnh phúc đó, thiệt sự cái đó là một cái ảo tưởng. Yes or no? Think about it. Someone bought an Audi. You say, I wish I had an Audi. They have an Audi. You realize, what? Right? Every time you go to the shop, it's very expensive to repair or replace it. Yeah, and then the following week you have to go for an oil change. You look, it costs that much for an oil change? You know, for her car, it costs $1,200 to change the brakes. I usually have to do it myself for $30. Okay? Well, I was driving a 1969 car. But you see, first of all, there are two reasons why when you pursue happiness, you will never get it. Okay? Hai cái lý do mà quý vị, hai lý do mà tại sao quý vị truy cầu hạnh phúc, quý vị sẽ không bao giờ đạt được hạnh phúc, đắc hạnh phúc được. Okay? Number one, because whatever you call happiness, what you think will make you happy, actually is an illusion. Tại vì thứ nhất, cái mà quý vị nghĩ là mình hạnh phúc, thiệt ra chỉ là cái ảo tưởng thôi. It doesn't really make you happy. Like she says, makes you more miserable. Cái sự thật á, là như cái cô này cô nói đó, cái mà quý vị nghĩ nó sẽ làm quý vị hạnh phúc, thiệt ra nó chỉ làm quý vị khổ thôi. The happiness you experience is temporary. Cái mà quý vị sung sướng nó chỉ là tạm bợ thôi. You see, I made fun of him. I said, oh, I buy another car next year, and then next year. Okay, so that's temporary. But what about during the year? You should have come back to me and said, what about during the year? I got bored already. What do I do? Now I said, okay, buy two. Now I buy another make, and 2, and 3, and 4, and 5. It's endless. Because whatever you think will make you happy is actually an illusion. Wake up to that. Cái sự thật đó, là cái mà quý vị nghĩ nó khiến quý vị hạnh phúc chỉ là một cái ảo tưởng thôi, thưa quý vị. Think about it. You think you're happy? No. Well, temporarily. Okay? Yes? Quý vị thấy không? Nó chỉ tạm bợ, nó chỉ tạm thời thôi. Okay? You're setting yourself up for disappointment, for unhappiness. Tại vì cái vị đạt tới cái hạnh phúc đó, nó sẽ làm cái vị thất vọng, làm cái vị bất hạnh. That's a problem. It doesn't last. Nó không vĩnh cửu được. That is why it's an endless search of happiness. Bởi vì cái kiếm hoài à. Kiếm, you think you're happy, and then you realize you're not happy. Được cái mà nghĩ là mình hạnh phúc, thì ra mình không có hạnh phúc. Mình cảm ra mình thực sự không hạnh phúc. Yes or no? Only me, you see? Only 2 of us, 3 of us have experience. 4, 5. Mark doesn't buy into it. There's permanent happiness, like getting married, right? Okay? You agree? So number one, it is an illusion. Là cái hạnh phúc mà cái bị tìm đó là cái ảo. And that is why you unalienable right to pursue an illusion is destined for failure. Là cái quyền lợi mà không có thể từ chối được quý vị để mà tìm hạnh phúc, thiệt ra là để tìm một cái ảo tưởng, không có thật. You're seeking after a falsehood. Okay? And number two, what if there's some people who says, I'm happy with my Veyron. Huh? You know what a Veyron is? Oh, you guys are so unhappy.
Who knows what a Veyron is? Only two of us. You guys are so unhappy. Thầy hỏi bây giờ cái gì có cái chiếc Veyron. Ai biết Veyron là cái gì không? Không ai biết hết. Có mình ông Jim với thầy thôi. You see? At least we're aspiring to be happy. we're still on our quest. Yes? It costs $3 million. Excuse me, $3 million. Okay? Right? Minimum $3 million. The latest one, 2018. $3 million. Ooh. It's a work of art. Huh? It's a car. It's what is it? Lamborghini, Maserati? Huh? What is it? Bugatti? Yeah, thank you. So this guy knows. He's disguising himself. That's all. A Bugatti. Okay, it's an Italian sports car. It drives like a sports car, but it is as smooth as a sedan. Usually sports cars like Ferraris, they drive like sports cars, very bumpy, and it's no fun. And it just looks good, but it doesn't feel good. This car here, it looks good, it drives good, and it feels good. Only car in the world is like that. That's why it costs $3 million. That's before the Swarovskis and the add-ons. Okay, and of course you pay $3 million for a car. You need to have a better package. Special package that cost you $500,000. Stuff like that. That is to me happiness. Đối với thầy, cái xe mà mắc nhất đó là hạnh phúc. Okay. Now, let's say you buy the Veyron and no one else can buy it. Okay, the limited edition, one of one, and the product costs $30 million. And it's one production quantity of one. That's it, one. And let's say you buy something, you're happy. Okay, and you're happy. I mean that you say, I don't need to look for anything else anymore. Okay, what's wrong with that? Thì chẳng hạn cái mình nghĩ mình thỏa mãn rồi. You satisfied. That's what I'm getting at. Yes, sir. Are you happy or not? No. What if I had that? Yeah. No. Why not? What if I lose it? This guy is so pessimistic. Buy another one. Better. You go back to the factory, commission another one that's more expensive. $50 million now. Not the same one. This guy is so unhappy by nature. Ông này khi nào không thỏa mãn được hết. Let's assume that you're happy, okay? You're not helping, Vladimir. Play along. I'm losing my voice. You make it so difficult. Here's a problem. Another problem with when you satisfy. Cái vấn đề thứ nhì, một khi mà quý vị thỏa mãn rồi, you feel you're happy. What happens? What happens? What happens when you feel satisfied? Yes. Your ego grows bigger. Yes? Một khi mà quý vị thỏa mãn, cái bản ngã quý vị nó to lên. It grows a bit bigger. Your nose a bit longer. Cái mũi mình nó dài hơn đấy. You notice that? Your ear grows a little bit bigger. Cái tai quý vị nó to hơn. I notice these things. I swear to God. Yes or no? At least when you look at yourself in the mirror, when you get what you want, when let's say you get your first $1 million, your girlfriend, your, you name it, okay, the thing that's important to you,
Actually, your nose gets a little bit bigger, right? Your nostrils get a little bit bigger, don't they? Yes or no? Yes. Mỗi cái gì mà đạt theo cái ý nguyện của mình, cái bản ngã mình nó to thêm một tí, cái lỗ mũi cái gì nó to lên một tí, cái tai cái gì nó to thêm, cái ngực cái gì nó phồng lên một tí, đúng không? And that is when your ego grows bigger. What's matter with the ego growing bigger? Cái bản ngã cái gì mà nó lớn hơn, nó tai hại chỗ nào? What? Yes. Absolutely. Now the $30 million Veyron is not enough. It's no longer enough. That's what happens to her. The Audis. You see that? That's what happened, and she didn't realize that. Cái vị thấy, con người cái vị quên chú ý cái chuyện đó. Một khi cái vị tòa nguyện một cái là bản ngã mình nó to lên. Every time you feel satisfied, your ego grows bigger. Cái bản ngã của mình nó to. Mỗi lần cái vị thành công, cái vị to lên. Every time you have success, you have a sense of success, a sense of achievement. He says, I can do better next time. That's more misery, you ask me. Yes or no? Julie said, yeah. Cái gì thấy không? Yes? Yes, sir. Well, when we're confronted by difficulties or obstructions and we resolve one, is our ego growing or decreasing? It varies. When I'm talking about the pursuit of happiness. But if you're confronted with obstruction and you're unhappy about it and you resolve it and you become happy that it's resolved. Yeah, it's only temporary as well. And you also will find out, as you we have already, new obstructions come. Yes, it's never that static. It's always dynamic. Right? Life is dynamic. It changes constantly. So like one damn thing after another. Yeah, that's right. Absolutely. Yeah. It's depressing, if you ask me. Yes. Are obstructions a blessing in disguise? You're too optimistic. Hôm nay ông nói lỡ mà mình giải quyết một cái chướng ngại, thì không phải mình hạnh phúc. Thầy nói cái hạnh phúc cái gì đó nó chỉ tạm bợ, tại cái chướng ngại mới nó sẽ tới, nó không bao giờ nó cùng một bầy, nó để cái vị yên tâm đó. I assure you, they never leave you alone. Your creditors never leave you alone. Những cái chủ nợ cái vị nó không có để tha cái vị đâu. They never let you go. Never. You pay off one, the next one comes. The waiting in line. Nó sắp hàng, nó đợi. Okay? So here's what I'm getting at. The not only happiness is an illusion, also when you pursue happiness, the act of the pursuit of happiness and the attaining of what you're seeking, okay, inflates your ego. Okay? And that reinforces a vicious cycle. No matter when you get something, you become unhappy because your ego wants something, it's inflated. Therefore, it wants something more, better. Okay? That's why it's endless. That's why you will never be happy because of that. Thành ra thầy mới nói là mỗi lần mà cái việc mà thành tựu một cái có sự thành công á, cái bản ngã cái vị nó phồng lên, nó lớn lên, thì cái vị sẽ bất hạnh ngay lập tức. Thành ra cái sự truy cầu của hạnh phúc đó, nó sẽ khiến cái vị luôn luôn không biết hạnh phúc là cái gì, không thấy được cái hạnh phúc là cái gì. Whereas in chant, ngược lại bên thiền chúng ta, what do we do? We say, I'm not pursuing happiness. I'm pursuing what? It hurts. Bên thiền chúng ta là không có chạy theo cái hạnh phúc, chạy theo cái sung sướng, mà chạy theo cái khó chịu. Because when you're uncomfortable, you're in pain, what happens to your ego? Mỗi lần cái gì mà khó chịu mà đau đớn quá, cái gì xảy ra cho bản ngã cái gì?
I'm not worth it. I can't handle this. I'm not good at this. You feel depressed, yes? That helps. Failure, what? Shrinks your ego. When you force yourself to face failure, your ego shrinks. If you see yourself failing, then your ego naturally shrinks. Cái vị thấy mình thất bại là cái vị bản ngã, cái vị nó xẹp lên được. And that is why, yes? What happens if you do both? What? Getting a nice car and to chant at the same time. You what? You get nicer cars and do that and then chant at the same time. What happens? Do they crush? Good question. He said, what if I get a nice car and do chant at the same time? Is it possible? Câu hỏi rất là hay. Let me modify it for you. Để thì xem. You do chant and you give your master a nice car. It's far more effective. Thầy nói nếu mà cô muốn cái sự tiến bộ mà lẹ hơn nữa, cô vừa tu thiền xong cho thầy của cô chiếc xe. Okay? It has done before. It's been done before. Okay, so and people are very happy with that. I heard. Yes, sir. Because you were saying that crossing your legs and enduring pain crushes the ego, but can it have the reverse effect? You take so much pride in like, yes, I can endure this much pain, and your ego gets bigger. Like, how much pain can you endure? Not as much as me. Yeah, that's why I talk to you and say, stop being such an idiot. Cut it out. Of course. This is why the adjustment comes. The Dharma talks as designed to help you adjust. See, help you understand how stupid it is to feel in that way. Okay? All right. So, anyway, but it's not just the fact that when this chant training here is very unique. Cái thiền nó đặc biệt cái đó. Our training is very unique in the sense that we put you in position to fail. Chúng tôi, cái thiền tông chúng ta theo cái truyền thống của Quy Ngưỡng để khi bị vào cái tư thế quý vị phải thất bại. You fail. You can sit for so long, right? Quý vị ngồi đâu có lâu, tới đức mức hết sức là chịu thôi, right? And then you have to try again next time. Okay, that's what your training is. Mình thất bại để tiếp tục. Okay, that has a way of deflating your ego. Quý vị thất bại nhưng vẫn tiếp tục, nó khiến cái bản ngã quý vị nó càng ngày nó càng nhỏ. That's the secret of chant. In versus the other training where they say, "Oh, you're so good, you smile and you lie down, you rest, and you enjoy the calm and peace of walking and breathing." Ngược lại cái phương pháp thiền khác, người ta dạy cái vị đi mỉm cười rồi đi từng bước mới thấy cái việc khoan thai trong cuộc đời mình, trong cử chỉ của mình. Okay? It only inflates your ego. That's the problem. Ultimately, the training is erroneous because it inflates your ego. Những cái phương pháp đó nó khiến cái bản ngã cái vị càng ngày nó càng to. Whereas in our tradition, we beat up on you. Cái truyền thống như tôi đã đánh quý vị. Okay, we make you fail, point out your flaws, your inadequacies, your flaws. Shall we stay appropriate here? Okay? Quý vị thấy cái truyền thống chúng ta là khiến cái vị thất bại. Chỉ quý vị thấy cái sự dốt nát cái vị chỗ nào, cái sơ khuyết cái vị chỗ nào. Okay? That deflates your ego. Okay? What about calm and peace? Còn cái an lạc như thế nào? You have more peace and more bliss by enduring failure, by going to the training, than the other way.
Because your peace and bliss grows after you're able to endure your failure. Your peace and bliss grows. That's a secret. Cái bí mật á, bên khi cái vị mà ngồi mà thiền mà sung sướng đó, cái ăn là cái vị nó, okay, your peace and bliss when you succeed, it's level. You cannot go any more than that. Whereas when you fail and you don't quit, your peace and bliss grows. It leaps eventually. Tại vì khi mà quý vị mà nhẫn chịu cái đau, nhẫn chịu vẫn nhẫn nại cái sự thất bại của mình ngồi nửa tiếng mình chịu không nổi, lần sau ngồi 15 phút chịu không nổi cùng. One day you sit for half an hour, next day you sit for 15 minutes, and everything goes berserk. Your mind goes berserk. You say, what the hell is happening to me? Why am I doing this? Okay, and you keep at it. Eventually, your peace and bliss grows. The pleasure grows. Because you're able to let go your ego. It's your ego, when your ego is inflated, okay, it hangs on to whatever you have right now. Cái vị để ý như vậy nè. Cái bản ngã cái vị nó càng thổi phồng lên, càng to lên đó, thì cái vị nó càng chấp trước vào cái vị có. The more your ego inflates, the more it hangs on to status quo. Notice that. Okay? He's afraid to lose. Like someone keeps on saying, oh, what if you lose? What if you lose? So egotistical. Clearly, this person. Okay? You become so fearful to lose it. That's why your ego grows bigger. Okay? If you're afraid to lose it, then you'll never be able to experience what's out there. Something better than what you have. Cái vị sợ mất mình có thì cái vị không thể nào thấy được cái mình cứ phải có nó hay hơn cái vị đang có bây giờ. Có lý là không? Make sense to you or not? You hang on to what you have, you never experience what's better. And something is better than what you have right now. Chấp cái mình có bây giờ đó, nó không cho phép cái vị hưởng được cái mà vẫn có thể tốt hơn cái vị có. It takes your being willing to let go what you have for you to get something better. Yes or no? I'm not saying you should get divorced, okay? That's a different pursuit of happiness. Đừng hiểu lầm, thầy nói là mình bỏ chồng, bỏ vợ mình đi, cái đó là cái loại hạnh phúc khác đó. It's a different kind of happiness. Okay? I think. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì không? All right. Very good. So whereas as the fourth stage Arhat, he undergoes this training where the process of meditation, the method of meditation enables his ego to shrink and shrink until it becomes zero. Cái phương pháp thiền mà ông ngài A-la-hán tu luyện, càng ngày càng tu đó, cái khiến bản ngã càng ngày nó càng xẹp tới khi nó biến mất luôn. Then he experiences what is called true happiness. Đó ông mới thấy được cái chân hạnh phúc. Until then, whatever you experience is called false happiness. Thành ra, trước khi mà quý vị đạt tới trình độ đó, trình độ A-la-hán, cái mà hạnh phúc quý vị thấy đó gọi là cái ảo tưởng. It's an illusion. So that's why the ordinary person pursues this illusory thing. That's why you never be happy. Cái người mà đi theo cái ảo tưởng không bao giờ hạnh phúc được. Okay. It's the same thing. If you pursue the true happiness along the way, you'll be happier. If I may use a word, that illusory word. Thành ra nó tóm lại, khi mình mà chạy theo cái chân hạnh phúc đó, trước khi quý vị tới được cái chân hạnh phúc, thấy được cái chân hạnh phúc, đạt cái chân hạnh phúc đó, thì cái sự hạnh phúc quý vị nó
rộng lớn hơn. You'll be far happier when you pursue true happiness in spite of yourself. Questions? Ai thắc mắc gì không?